bí quyết để có món khoai tây giòn ngon mà không cần phải mất nhiều công sức nha các bạn. Đây, khoai tây Min thích lắm đúng không? Làm nhanh lắm nhưng mà không cần phải cắt rửa mà bảo quản lại dễ nữa. Chỉ cần bảo quản tủ đông, khi nào ăn thì các bạn chỉ lấy ra chiên, không cần rã đông đâu nhé. Sẽ chia sẻ bí quyết để chiên khoai tây, cá, tất cả các món chiên không bị văng dầu ra ngoài để đỡ phải chùi rửa bếp nhé. Chỉ cần các bạn đậy miếng giấy lên như thế này thì cho dù chiên cá hay chiên tất cả các món chiên có thể văng dầu ra ngoài nó sẽ đỡ. Thỉnh thoảng các bạn nhớ mở